Hello, xin chào mọi người. Thì hôm nay mình sẽ khui cái loa Marshall Stockwell 2, tear down nó, inside nó bên trong coi có những gì. Bữa giờ thì mình cũng im hơi lặng tiếng, không có khui nhiều cái mẫu loa nữa, tại vì cũng không biết khui cái gì. Thì hôm nay đang có sẵn con Stockwell 2. Thì các bạn lưu ý nha, cái hàng này là hàng demo. Bên shop mình sẽ để ở ngoài trực tiếp cho khách nghe thử, nên là không phải là hàng bán. Nên các bạn lưu ý là không phải là mình khui này xong rồi mình bán cho các bạn nữa. Các bạn cứ yên tâm nha. Rồi bây giờ mình sẽ khui ra trước. Vì cái con này mình cũng tính xem ở trên mạng thử coi là có ai đã từng khui chưa. Chưa ai khui hết. Thì thôi bây giờ mình sẽ khui nha các bạn. Mình có mua một cái bộ tu vít để mình thử bắn ra. Mình bắn hai bên thôi trước. Con ốc của nó là màu vàng khá là đẹp nha các bạn. Các bạn có nhìn thấy là phần đầm này á, thì hai con mỗi bên và có những con ốc nó sẽ được sơn màu xanh. Thì cái sơn màu xanh này là hình như mình nhớ không, là chống rỉ hay cái gì đó. Các bạn nào biết thì có thể giải thích hộ giùm mình. Rồi tiếp theo mình sẽ lột cái vỏ này ra. Cái này là một cái bao nha các bạn, lưu ý cái này là một cái bao chứ không phải là cái dính liền luôn. Đó, mình mở cái bao ra thì đây là cái bao silicone của nó nha. Nó rất là mềm mại luôn. Rồi mình sẽ để qua một bên tiếp. Rồi thì ở bên trong em nó sẽ như thế này, rất là nhẹ. Tháo ra rồi thì sẽ nhẹ hơn. Và cái accessory sẽ nằm ở phía trong này nha các bạn lưu ý về phần accessory. Bây giờ mình sẽ kiếm coi vị trí ốc chỗ nào nữa mình sẽ khui ra. Thì không thấy vị trí ốc nào hết. Ở phía trên này hả? Trên đây là cái khiển thôi. Theo mình nghĩ thì chắc cũng phải tháo hai cái này ra. Rồi giờ mình tháo ra. Giờ tháo sau đây. Khui ra thử. Mình chưa thấy ai làm hết, giờ mình làm lần đầu tiên cũng hơi sợ nha các bạn. Ok, một nắp lên nè, hai nắp rồi thì tháo ra được. Lưới của nó nha các bạn, bằng kim loại luôn á nha, khá là nặng luôn á. Đúng rồi, có hít đẹp quá ha, kim loại đẹp quá. Mình sẽ để qua một bên. Rồi đây là một củ loa và một loa thụ động, một loa toàn giải, khá là đẹp. Nghĩ pin sẽ nằm vị trí này. Chắc nhiều người muốn coi bên trong của con này lắm đúng không? Rồi bây giờ mình sẽ khui tiếp. Ở đây có nhiều ốc mình sẽ khui. Mình nghĩ chỗ này sẽ là pin đó, mình sẽ khui ra trước nha các bạn. Này mình sắm cái này vặn cho nó xuống, cho nó êm. Cái này mình mua của Xiaomi nè. Mình sẽ làm khá là cẩn thận. Theo mình nghĩ thì chỗ này có pin á. Theo mình đoán là vậy. Không biết pin của con này bao nhiêu mà công bố tới mười mấy tiếng rồi, mà công nhận cháu thiệt. Pin con này trâu thiệt, không có như thằng Dio nghe được có mấy tiếng hẻo rồi. Thì pin này dạng pin 18650 nha các bạn. Đa số hầu hết bây giờ tất cả các model JBL hay là Sony hay là Marshall BO gì đó đều xài pin 18650 hết. Nên mọi người cứ yên tâm đi, xài thời gian thì mình có thể mình thay pin được, không có sao hết. Rồi cái này mình phải tháo bên trong rồi, không tháo bên đây được. Cái này chỉ hết cục pin thôi, mình coi cục pin trước coi là như thế nào. Pin của nó là 3 cục rồi nha các bạn, nên châu bò đúng rồi. Cái này thông số của nó là 12V 12V nha các bạn. Cái này là 12.6 là tại vì nó tính độ chạy á, nó sẽ chạy từ 10.8 đến 12.6 nè. Và công suất của nó là 28W trên giờ. Và dung lượng pin của nó là có 2006 thôi. Thì nếu như mà cái này mình mod mà muốn lâu hơn á thì sẽ rơi vào khoảng dung lượng là 3400. 3400 là của Panasonic các bạn, là xài Vivo luôn á. Là bây giờ hiện tại mười mấy tiếng rồi, cái này sẽ độ thêm thì chắc cũng được, chắc lâu hơn á, khoảng 20, 19, 18 tùy volume nữa. Ok, giờ tiếp tục mình sẽ khui coi những cái ốc này sẽ như thế nào nha. Mình cũng không biết là nên tháo củ loa ra không, hay là phải tháo mấy cái mặt này ra trước, hay là có dính mặt sau hay không nữa. Có nhiều cái vấn đề lắm bạn. Tại vì cái này mình thấy bên nước ngoài cũng chưa thấy anh nào làm để mình coi trước. Thì con này vỏ nhựa giống Stockwell 1 thôi. Stockwell 1 thì nó bự vì bề ngang, con này bự vì bề dọc. Ok, bung này nha, bung được mặt trước à. Mình muốn xem nữa nha. Cũng khá đơn giản mà ơi. Đây, mình đang bung rồi nha. Bung tiếp, mình sẽ tháo dây từ từ ra. Ok, 1 giây, 2 giây. Mình sẽ tháo từ từ thôi.
Này dây nguồn, dây pin nè. Ok, thế là xong, mình đã tháo ra xong nha các bạn. Đây là cái mặt, cái là cái mặt trước của nó nè, cái mặt trước của nó bạn thấy đó. Thì mình sau một hồi mình tháo ra thì nó sẽ như thế này. Thì ở phía sau á nó sẽ có một cái súp và một cái củ lo riêng nằm trong đây nè, tại vì có chống nước nên nó chét keo như thế này. Về men mọng gì đó thì từ tháo ra. Rồi qua phần mặt trước. Mặt trước thì sẽ có một cái lo trap nè, lo tiếng nè, còn này lo bass nè, ghi là 10 ohm, 10W nha các bạn. Còn này 10W, còn hai này mình nghĩ chắc 5 nè, 5 đến 520 nè. Đó. Mình củ lo cũng khá là ok. Rồi tiếp tục bây giờ mình sẽ khui ra tiếp nha các bạn, xem cái củ lo như thế nào nha. Bây giờ mình sẽ tháo củ lo. Thì các bạn thấy ở đây á, là 10W 4 ohm cũng bình thường thôi. Và đây là một cái lo trap trong này. Lo trap này nó do nó xịt keo rồi mình sẽ không tháo ra được. Nếu mà muốn coi thì mình sẽ tháo cho các bạn coi luôn. Mình tháo coi luôn nha. Đó, khởi lên thì keo nó sẽ chạy theo dính nè. Còn cái củ lo này là 10W nhé. Đây, thấy không vậy? Thấy không? 10W 4 ohm. Thì hồi nãy tới giờ là được 20W rồi đó. Còn cái củ ở phía sau nữa mình sẽ tháo ra cho người xem luôn. Thì cái củ này sẽ nhìn giống của con chạc quá à. Nói gì thôi chắc không phải đâu các bạn. Mình sẽ tháo cái mặt sau ra. Đây, mặt sau. Coi mặt sau này tháo như thế nào đây. Ok ha, nhẹ nhàng thôi nha. Đó, có keo xung quanh thôi, vậy thôi, hai mặt. Đó, dính lại. Rồi ở phía sau này sẽ có một sub và một cái lo trap giống hồi nãy là 10W nữa. Nếu mà tính tổng ra là phải là 30W chứ, tại vì mình thấy con này bass á, nó tốt hơn so với con Stockwell 1. Stockwell 1 thì nó tổng cộng là 4 lo, 2 lo gọi là 2 lo toàn giải với là 2 lo trap. Còn con này á là 1 lo bass nè, 2 lo toàn giải nè. Mình không có biết là đúng không nhưng mà nhớ 2 là toàn giải. Thì nó có tiếng, có trap này nọ. Còn con này bass, tạo ra bass. Thì con này có một bass là bass thụ động và một bass là bass cộng hưởng, một miếng cộng hưởng nữa. Thì cái bass cộng hưởng này sẽ làm cho âm thanh nó mềm hơn, mềm, hành trình cũng khá là sâu. Khi mình nhấn vào cái độ nảy của nó khá là nhanh và nó không có cứng. Nếu như mà cái này càng cứng thì bass sẽ càng nông, nó càng mềm thì bass nó sẽ càng rền. Nó vừa vừa thế này thì bass nó sẽ không có bị ù nhiều. Thì ở đây là nội thất. Ở phía trên này thì các bạn thấy thì cái mặt này nó làm khá là đơn giản, gọi là gọn hơn hồi xưa, không phải đơn giản, sorry, gọn hơn hồi xưa rất là nhiều. Ở trên là khiển thôi các bạn, tăng giảm volume này nọ các kiểu, nguồn thì làm thì cũng kiểu như đơn giản được. Cái thô mình gọi là thô nha, không phải là kiểu cầu kỳ như là mấy hãng khác. Đây là nó sử dụng sạc nhanh luôn rồi, sạc nhanh chui Type-C. Cái đầu này là đầu vừa out và vừa in luôn, có nghĩa là out là các bạn phải sạc cho những thiết bị khác và in là các bạn sạc cho nó luôn. Vẫn còn sử dụng jack 3.5. Thì mình nghĩ là ở phía bên trong này nó sẽ sử dụng chân tiếp xúc như thế này. Thì khi mà mình nghĩ là cái vấn đề mà vào nước thì nó cũng sẽ đỡ hơn cái này thì thay thôi. Mà một khi mà cái gì mà vào nước rồi cũng khó lắm các bạn. Rồi củ lo thì mình đã coi rồi, bây giờ mình sẽ tháo cái men này ra cho mọi người xem. Tháo cái men chính của nó nha. Hơi cứng nha. Đây là cái men của nó nè các bạn. Mình sẽ tháo tiếp thôi nha. Lắc nhẹ nhẹ. Okay. Đây là cái men. Đây là cái men của con Marshall Stockwell 2. Thì trong cái men này để mình coi thử coi mình biết cái gì thì nó, còn không thì các bạn có thể comment. Thì trong cái men này các bạn thấy là tụ tiết này nọ cũng ok, giống CPU chạc 2G á. ARM là cái chiếc gì mà xưa trên Huawei này, mạch 2 tầng hả, không cần về điện không biết, máy lớp luôn á, cái mạch này máy lớp luôn nha các bạn. Thì cái này là không phải là của Marshall làm đâu nha, Marshall sẽ nhờ một bên đơn vị khác gia công. Còn về những cái này mình nghĩ không phải là của bên Marshall làm. Và đây là cái Bluetooth của nó nè, nó nằm trên board này luôn, Bluetooth 5.0 nè.
trên đây. Thì so với hồi xưa thì mạch nó rất là gọn hơn rất là nhiều và làm cũng chi tiết, mạch gọn gàng hơn. Thường thường là những cái con này sẽ dễ hư hơn nè. Cái này là sẽ cắm vô cái nguồn ngoài trực tiếp luôn. Mình thì đây là chiếc âm thanh mà audio hay cái gì đây, commercial audio, mình không có rành về cái này lắm. Bạn nào rành thì có thể comment để mình thử search cái Google có cái là cái gì. Mình nghĩ cái này là chiếc âm thanh nè. Đây mình đã kiếm ra rồi. Esmo Maris Audio Class D Audio Ampli giá trị nè, Ampli QD nha các bạn. Đó là chiếc âm thanh đó nha. Thì không biết, thì bạn nào biết cái gì bạn có thể comment chỉ mình nha. Ok. Rồi ở phía trên này thì tiếp tục chúng ta sẽ có là cái phần khiển thôi. Thì nó làm rất là gọn, như bây giờ đa số là kiểu bây giờ làm gọn lắm. Dây là một dây nguồn, rồi dây khiển, rồi dây loa, nó gom chung về vậy đó. Dây cũng gọn hơn hồi xưa cũng khá là nhiều. Anten của nó thôi đó. Còn ở đây là dây, cái đây là nguồn thôi đó, cái nguồn vào nè, nó sẽ có một cái dây để đi lên trên cái khiển để thông báo level pin trên này. Còn ở trên đây là cái phần khiển tăng giảm volume, bass rate này nọ thôi. Thường sẽ có 3 phần. Main trung tâm chính, hư cái này coi như là bó tay. Thứ hai nữa là phần nguồn vào, và cái thứ ba là phần khiển. Ba cái đó thôi. Hư cái nào thì các bạn có thể sửa được thì sửa. Pin của nó là 2006 nha, 2006. Ok, chỉ vậy thôi. Thì hôm nay là một cái mình khui ra xem bên trong nó sẽ có những gì. Cảm ơn mọi người đã xem, có gì like và subscribe giúp kênh vui hen để mình sẽ làm những video clip nhiều hơn.